Bảo trì điều hòa về hiện trạng như mới, gọi làm mới lại điều hòa. Dàn trắng tinh luôn này. Trắng tinh luôn. Điều hòa này có tuổi đời khoảng 13 năm là sẽ được trở về như mới luôn. Đó. Dàn lạnh trắng buốt luôn. 13 năm tuổi. Sau 13 năm đã được về trở lại hoàn nguyên lại như mới. Trắng tinh luôn. Ai có nhu cầu nhé, cần mà làm cho điều hòa trở lại về như mới thì cứ liên hệ nhé. Mình sẽ điều chuyên gia và nhà kỹ thuật kinh nghiệm lâu năm để xử lý cho những điều hòa này. Đấy, trắng tinh rồi này. Đấy. Dàn trắng phau luôn, không một hạt bụi nào luôn. Đấy. Nhà đại gia Bắc Ninh buôn đồ điện tử từ những năm đồ điện từ Trung Quốc về từ những năm 95 2000. Cái xoài gốc to đùng này, biệt thự to đùng luôn.